Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh mì ngọt bơ sữa nha. Làm đơn giản mà ăn ngon. Nhìn thôi là đã hấp dẫn lắm rồi. Bánh mì mà không có cần dùng đến lò nướng. Ai cũng sẽ làm được tại nhà để thưởng thức. Dù là không có lò nướng, các bạn cũng có thể áp dụng luôn. Bây giờ thì mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Trước hết đó là mình dùng ở đây 2 chén bột mì đa dụng 300g. Bên đây là bơ thực vật cùng với 3 muỗng canh đường, 180ml sữa tươi, có đường hay là không đường gì cũng được, hiệu nào các bạn có thể lựa chọn ha. Sữa tươi thì nó sẽ thơm ngon hơn cho phần bánh mì. 1 muỗng cà phê men khô, 4g men làm bánh mì, chút xíu muối và 1 cái trứng gà lớn cho nó béo ngon. Rồi cho 4g men vào trong thau, thêm 3 muỗng canh đường vô luôn, cái trứng gà nữa nè, cho hết vô luôn một lần để mình trộn. Khuấy đều cho cái phần trứng nó tan ra, cho nó tan hết ra cùng với đường và men. Men này là loại men ngọt làm bánh mì, các bạn có thể bấm vào góc trái video mình để xem sản phẩm đó, bấm lựa chọn mua ủng hộ mình ha. Rồi 180ml sữa tươi cho hết vô thau luôn. 300g bột mì đa dụng 2 chén ăn cơm mình cũng cho hết vô. Thêm chút xíu muối vô sau cùng. Rồi trộn đều tất cả lên, cho cái phần bột này nó ngấm đều phần nước. Cái bánh mì ngọt này là phải làm bằng sữa tươi nó mới ngon, còn các bạn làm bằng nước thì nó sẽ giảm độ ngon ha, cũng như là cái độ xốp có bơ nữa thì nó thơm hơn nữa. Mình sẽ lấy ở đây cái phần bơ thực vật 1 muỗng cà phê vung đi, cho hết vào trong phần bột để mình trộn, mình nhồi luôn. Bánh mì bơ là phải có bơ này giúp cho bánh mì của mình nó thơm ngon. Rồi mình sẽ nhồi đều lên ha, cho nó quyện lại thành khói. Khói bột của mình nó sẽ vừa thôi, nó không có bị quá khô đâu. Nếu mà khô quá ra cái bánh nó cũng giảm độ nở xốp Làm bánh mì cũng giống như làm bánh bao, bột phải hơi ẩm ẩm, còn mà các bạn thích nó nở nhiều hơn là bột rất là mềm. Rồi bây giờ nó quyện lại thành khói rồi. Mình làm ở nhà thì ăn làm đơn giản, còn như người ta làm bán thì cái bột rất là mềm ẩm mà nhồi rất là lâu luôn. Đậy kín lại, mình chờ 1 đến 2 tiếng đồng hồ cho nó nở. Sau 2 tiếng bây giờ mình sẽ lấy bột ra nha, nó nở gấp đôi lúc ban đầu mới được. Còn nếu mà nó chưa nở là các bạn cứ để yên, hoặc là nếu mà nó không nở nữa thì xem lại phần men, coi chừng men nó bị chết hết hoạt động Mình sẽ lấy chút xíu bột khô, gập nó lại ở bên dưới cái tấm thảm bột. Cái miếng này là nó miếng chống dính, bột nó sẽ không có bị dính. Nếu các bạn có muốn mua thì bấm vào góc trái video lựa chọn sản phẩm mua nha. Phủ chút xíu bột áo thôi, đừng có nhiều quá bánh nó cũng khô lắm. Mình chia bột, sau đó mình lận từng viên để cho cái phần da bên ngoài nó láng vậy nè, vo cho nó tròn lại. Mình làm vậy chút xíu tạo hình ra cái bánh nó mới láng bóng. Làm tương tự xong rồi mình dùng cây dao mình cắt múi nha, cắt 3 múi ở trên cái bánh để chút nó nở ra nhìn nó hấp dẫn hơn. Còn không thích thì các bạn cứ để hình tròn ha, làm hình tròn cũng đẹp, mà cắt ra thì nó nở bung ra cũng đẹp luôn. Mình làm cái bánh mì này siêu đơn giản luôn cắt ra vậy là vừa rồi. Bột nó đã nở sẵn, khi mà cắt xong là bắt đầu mình đem đi làm chín luôn được rồi ha. Đây, cho lên đây một chút xíu mè nữa cho nó thơm. Khi cái bánh của mình nó chín nó thơm. Cái đường kẻ này nó còn ẩm nên là mình cho mè lên nó sẽ bám. Còn cái đường kẻ mà các bạn cắt ra mà chưa cho mè lên liền là nó bị khô, là nó cũng không bám mè đâu. 4 muối, cái này là 3 muối nè. Mình cho lên cái chảo, mình áp chảo cái phần mặt bánh trước ha, để lửa nhỏ thôi, để cho cái mặt bánh nhìn nó hơi vàng vàng giống như là mình nướng vậy đó. Đè nó xuống một chút cho cái bánh nó dẹp ra chút xíu
Xoay qua cái là bắt đầu nó vàng lên được rồi. Khoảng 1 đến 2 phút là cái bánh nó vàng cái mặt. Mình lấy nó ra, chắc vào trong cái nồi hấp luôn. Các bạn làm vậy nhìn nó hấp dẫn hơn á, cái mặt nó hơi vàng xém xém. Rồi khi mà mình hấp nó nở bung bung ra cũng hấp dẫn. Bắt sẵn nồi nước sôi đi, các bạn sẽ hấp bánh. Mình hấp lửa trung bình 15 phút nha. Đủ thời gian là bánh nó chín mình tắt bếp luôn. Wow, thơm quá chừng. Bánh nở nè, nhìn hấp dẫn quá chừng ha. Bánh mì tròn bơ sữa, nhìn giống y như các bạn mới nướng ra vậy đó, nhưng mà không có thể ngờ đây là bánh hấp. Bánh hấp thì nó xốp mềm ngon hơn bánh nướng nha, tại vì nó có hơi ẩm của nước á. Đây, quá trời ngon. 4 cánh đây, nó nở ra nè. Mình dùng chỉ là men, không có bột nở, nên là cái độ nở của bánh nó cũng vừa, chứ không phải là nó nở tới phình ra. Còn các bạn có thêm bột nở thì nó sẽ nở phình ra luôn. Nhưng mà mình thấy ăn men nó sẽ tốt hơn, tốt cho đường tiêu hóa, khỏi cần phải bột nở. Bên trong rất là xốp luôn, xốp mềm đặc ruột. Mình làm cái kiểu này là cái kiểu bánh mì đặc ruột á. Nó mềm mềm xốp xốp nhưng mà nó cũng hơi nặng nặng tay, tại vì cái phần ruột ở bên trong nó nhiều nè. Làm từ sữa rồi có thêm trứng gà nữa lên bánh rất là béo thơm. Có sữa tươi, nó cũng có cái mùi vani ở trong rồi nên mình không có cho thêm vani. Ngon lắm, độ ngọt mình thấy cũng đậm đà nha. Nếu các bạn ăn mà không thích ăn ngọt đó thì giảm đường lại. Còn thích ăn ngọt giống như mình vậy thì dùng 3 muỗng canh đường. Nó có độ ngọt đậm đà vừa ăn chứ không có quá ngán đâu. Bánh mì ngọt á, mà ăn lạc lạc quá thì nó cũng dở ẹt à. Phải ngọt ngọt nó mới ngon. Bánh mềm xốp bông, đơn giản, dễ thành công lắm. Làm lần đầu các bạn đã có bánh mì ngon tại nhà, không có cần dùng lò nướng. Ai cũng sẽ có được bánh ngon cho cả nhà thưởng thức. Làm kiểu này vừa hấp dẫn mà vừa bắt mắt nữa. Thì bây giờ mình chúc các bạn ai ai cũng có được bánh ngon nha. Mình luôn chia sẻ những công thức bánh siêu đơn giản. Dù là các bạn mới học làm bếp cũng sẽ thành công cái món bánh ngon. Bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh mình ha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Và mời các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm, hoặc là bấm vào ảnh kênh chuyển đến cửa hàng lựa chọn nhiều sản phẩm mua ủng hộ kênh mình. Bây giờ thì xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.